Con xin chào tất cả các quý thầy cô cùng toàn thể các bạn học sinh. Con tên là Phạm Trần Minh Thư. Năm nay con 8 tuổi. Con học lớp 3, 7, trường tiểu học Phú Thượng. Sau đây con xin được thể hiện liên khúc bài đàn piano gồm bài tập trên đàn, bài Tikwi Tikwi, bài London Bridge, bài Scarborough Fair.